Vì sao càng đọc nhiều, tâm càng rối? Vì sao càng gom thêm chữ, bên trong lại không sáng ra mà tối dần? Vì sao mỗi trang vừa lật chưa kịp lắng xuống đã sinh thêm một lớp đọng mỏng như bụi? Có phải đọc vốn để mở, nhưng càng mở lại càng thấy mình đứng giữa quá nhiều cửa? Có phải chữ vốn để dẫn, nhưng khi quá đông, chúng bắt đầu kéo, mỗi hướng một sợi? Ta từng nghĩ biết thêm sẽ nhẹ hơn, nhưng mỗi điều biết được lại đòi một chỗ đứng, đòi được giữ, đòi được nhớ, đòi được xếp cho ngay hàng. Tâm, thứ vốn không có ngăn, bắt đầu học cách chứa. Và khi học chứa, nó bắt đầu chật. Không phải vì chữ sai, không phải vì sách nhiều, cũng không phải vì ta kém, chỉ là khi mọi thứ đều được gọi tên, liệu còn chỗ nào cho thứ chưa kịp thành lời? Khi mỗi ý nghĩ đều có nguồn, mỗi cảm xúc đều có lý do, mỗi băn khoăn đều có sách để tra, liệu còn khoảng nào cho một nhịp vở đi qua mà không cần chứng minh? Ta đọc để tìm yên, nhưng càng đọc lại càng sợ bỏ sót, sợ chưa đủ, sợ chưa chọn, sợ còn một chữ nào đó nằm ngoài tầm tay. Và trong nỗi sợ rất mỏng ấy, tâm bắt đầu rối, không vì thiếu mà vì đầy. Có lẽ câu hỏi không nằm ở chữ, mà nằm ở chỗ khi đọc ta để chữ đi qua mình hay giữ chúng lại để khỏi rơi. Và nếu buông tay, liệu còn ai đứng đó để gọi mình là người đang học? Ta đang sống trong một thời mà chữ đi nhanh hơn nhịp thở. Sáng mở mắt, chữ đã chờ sẵn, tin nhắn, bản tin, tiêu đề đậm. Những dòng ngắn hứa hẹn hiểu nhanh. Tay chưa kịp ấm, mắt đã lướt qua hàng trăm ý nghĩ của người khác. Người ta đọc trong lúc ăn, đọc khi chờ đèn đỏ, đọc giữa hai cuộc nói chuyện, đọc cả khi đang mệt, như thể mệt cũng cần được lấp. Một bài chưa xong đã mở thêm bài khác. Một ý chưa ngấm đã bị ý mới chen vào. Không ai ép, không ai bắt. Chỉ là tai tự động kéo xuống, mắt tự động tìm thêm. Có những buổi tối, đèn còn sáng, nhưng lòng đã rã. Màn hình mở, sách mở, âm thanh bật nhỏ. Chữ đi vào, nhưng không mở lại. Ý nghĩa chạm nhẹ rồi trượt đi như nước trên đá. Vẫn đọc, vẫn gật, vẫn thấy mình đang tiếp nhận. Nhưng khi khép lại, không biết thứ gì thực sự đã ở trong mình. Có người đọc để bắt kịp, sợ lạc hậu, sợ thiếu góc nhìn, sợ không theo kịp những cuộc trò chuyện ngày mai. Có người đọc để yên tâm rằng mình chưa dừng lại, rằng mình vẫn đang tiến. Có người đọc chỉ vì im lặng trở nên khó chịu, và chữ giúp lấp đầy khoảng trống ấy nhanh hơn một hơi thở sâu. Người ta nói nhiều về hiểu vấn đề, hiểu bản thân, hiểu thế giới. Và để hiểu, người ta đọc thêm, so sánh thêm, ghi chú thêm, lưu lại thêm. Những đoạn gạch chân chồng lên nhau, những tệp chưa bao giờ mở lại, những ý tưởng nằm yên như đồ đạc chưa kịp dùng. Có những lúc ngồi giữa rất nhiều chữ, bỗng không biết mình đang tìm gì. Đóng lại thì sợ trống, mở thêm thì thấy nặng. Một cảm giác mỏng, không rõ tên, không phải buồn, không hẳn lo, chỉ là không còn chỗ để đặt tâm xuống. Người ta quen với việc luôn có thứ gì đó đang chảy vào, nên khi không đọc bỗng thấy thiếu. Như tay rỗng, như tay trống, im lặng trở thành một trạng thái lạ. Không quen, không biết dùng để làm gì. Có lẽ chưa từng có thời nào con người đọc nhiều như thế, và cũng chưa từng có thời nào người ta khó ngồi yên với chính mình đến vậy. Không phải vì chữ làm sai, không phải vì đời sống vội, chỉ là giữa rất nhiều dòng chảy đi qua, tâm hiếm khi được hỏi mình đang ở đâu trong tất cả những gì vừa đọc. Có một chỗ rất nhỏ mà lệch đi, không ồn, không ai để ý. Không phải ở chữ, không nằm trong sách, cũng không ở người viết. Nó nằm ở cách chữ được đưa vào tâm. Chữ vốn không nặng, ý vốn không kéo, nhưng khi chữ đến không còn theo nhịp thở mà theo nhịp thúc, tâm bắt đầu nghiêng. Không phải nghiêng vì sai, mà vì không còn thời gian để rơi xuống. Ý vừa chạm đã bị đẩy đi, chưa kịp lắng đã có ý khác chen vào. Không phải quá nhiều mà quá sát. Có một nhịp mà con người từng có, nghe rồi im rồi mới hiểu. Nhịp ấy không biến mất, chỉ là nó không còn được chờ. Chữ đến là phải dùng, ý xuất hiện là phải nối, hiểu được chút nào là vội giữ lại. Không ai nói phải thế, nhưng tay vẫn giữ, mắt vẫn gom, tâm vẫn ôm. Sự lệch không nằm ở việc đọc nhiều, mà ở chỗ đọc như thể không được phép bỏ lỡ. Bỏ lỡ trở thành điều đáng sợ. Không vì hậu quả, chỉ vì cảm giác mình sẽ đứng ngoài. Và để không đứng ngoài,
Tâm tự học cách cẳng. Khi mọi thứ đều có thể được hiểu, Tâm bắt đầu nghĩ mình phải hiểu hết. Không phải vì tham, chỉ vì quen với việc mọi câu hỏi đều có lời đáp, quen với việc chỉ cần tìm thêm là sẽ đủ. Nhưng tâm không vận hành như kho chứa. Nó không cần đủ, nó cần được thở. Cơ chế lệch nằm ở chỗ này. Chữ được đưa vào như vật sở hữu, ý nghĩa được giữ lại như bằng chứng. Và tâm từ nơi tiếp nhận chuyển sang nơi quản lý. Quản lý điều đã đọc, quản lý điều đã hiểu, quản lý cả điều chưa kịp ngẫm. Khi tâm làm việc đó quá lâu, nó quên mất cách mở. Không đóng, chỉ không mở thêm được nữa. Không mệt vì suy nghĩ, chỉ mệt vì không có khoảng trống giữa hai lần hiểu. Không ai gây ra điều này, không có thủ phạm, không có thời đại để trách. Chỉ là một trục rất mạnh đã xoay đi từ để chữ đi qua sang giữ chữ lại. Và khi giữ đủ lâu, tâm không còn biết thứ gì là của mình, thứ gì chỉ ghé qua. Sự dối không phải tiếng ồn. Nó là khi mọi thứ đều ở lại mà không thứ gì chịu rời đi. Có những lúc khi mọi thứ đã yên, chữ không còn ở trước mắt mà vẫn còn chuyển động bên trong. Không đọc nữa, nhưng tâm vẫn lật. Một ý nghĩ bật lên, rồi ý khác nối theo, không hỏi không đợi. Như thể bên trong có một bàn tay chưa chịu rời sách. Ta ngồi đó, nhưng đầu vẫn đang đi. Có khi tự hỏi, mình đang tìm gì trong tất cả những điều đã đọc? Không phải câu trả lời, cũng không hẳn là yên. Chỉ là nếu dừng lại, có gì đó sẽ trống ra. Và ta chưa quen nhìn vào chỗ trống ấy. Có những đêm không có tiếng ồn, nhưng tâm vẫn không nằm yên. Một câu từng đọc hiện lên, một khái niệm chưa xong, chờ được nối tiếp. Không khó chịu, chỉ không lắng. Như nước, không còn sóng lớn, nhưng cũng không phản chiếu. Ta từng nghĩ mình đọc để hiểu mình hơn, nhưng có lúc càng hiểu lại càng xa. Xa một điều rất gần, cảm giác được ở trọn trong khoảnh khắc mà không cần gọi tên. Có phải ta sợ im lặng vì trong im lặng không còn chữ để bám? Có phải khi không còn thứ gì đang diễn ra trong đầu, ta không biết mình là ai? Có những lúc đặt sách xuống mà tay vẫn còn giữ một trạng thái, đang tìm, đang học, đang tiến. Nếu buông ra, trạng thái ấy cũng tan theo, và cùng lúc, một khoảng rất rộng, mở ra, không tên, không hướng. Tâm không quen, đứng trước khoảng ấy, không phải vì nó đáng sợ, chỉ vì nó không cho cảm giác mình đang làm gì đó, không có tiến trình, không có tích lũy, không có gì để đo. Có khi, ngay giữa một ngày rất bình thường, bỗng thấy mệt không rõ lý do. Không phải vì thiếu ngủ, không phải vì quá tải, chỉ là bên trong chưa từng được dừng hẳn. Ta quen với việc luôn có thứ gì đó đang diễn ra trong tâm, nên khi không có, tâm bối rối, không biết nên đứng yên hay tìm thêm một chữ để lấp vào. Có lẽ điều khó nhất không phải là hiểu ít hay nhiều, mà là ở lại được khi không còn gì đang cần hiểu. Không chữa, không thoát, chỉ là ở đó với một tâm chưa bám vào chữ, cũng chưa biết phải làm gì tiếp theo. Có những điều chỉ hiện ra khi không còn ai đứng đó để hiểu. Chữ nếu đứng yên chỉ là mực khô, nhưng khi chạy qua người nó trở thành dòng. Dòng không hỏi mình đã đi qua bao nhiêu bờ, nó chỉ đi vì thấp hơn. Có lúc một căn phòng rất tĩnh, đèn dầu cháy thấp, chén trà nguội, sách mở nhưng không ai đọc. Không thiếu gì, cũng không thêm gì, chỉ có một khoảng giữa chưa từng được gọi tên. Người quen với việc đứng trước chữ như đứng trước gương, nhìn thấy mình trong điều đã hiểu, nhưng có những tấm gương không phản chiếu, chúng chỉ lặng lẽ làm mất hình. Khi không còn giữ, chữ tự rơi. Không mất, chỉ trở về chỗ nó vốn thuộc về, như lá rụng không vì mệt mà vì đủ mùa. Có những lối đi không cần bước, chúng mở ra khi người đứng yên đủ lâu để thôi tìm. Không phải vì đã tới, chỉ vì không còn ai đi nữa. Giữa núi sâu có cửa mở, không bảng chỉ, không lời gọi. Ai đi ngang cũng có thể vào, ai vào cũng có thể không mang gì theo. Cửa không giữ, cũng không đuổi. Chữ khi không bị giữ trở nên nhẹ, nhẹ đến mức có cũng như không. Và chính lúc đó nó mới chạm được thứ không cần gọi. Không phải đọc ít lại thì yên, cũng không phải đọc đúng thì sáng. Chỉ là khi không còn ai đứng giữa chữ và tâm, hai thứ ấy tự biết phải làm gì. Có những hiểu biết không nằm trong đầu. Chúng hiện ra trong cách một ngày trôi qua mà không để dấu. Trong cách
một ý đến rồi đi mà không bị níu. Khi nước lắng, không phải vì ai bảo nó lắng, mà vì không còn tay khuấy. Có những lúc mọi thứ đủ yên để không cần yên thêm. Và trong khoảnh khắc ấy, không có người đọc, không có chữ, chỉ có một sự vận hành đang diễn ra mà không cần được hiểu. Có người đã đi qua con đường này từ rất lâu, không để lại tên, không giữ dấu chân, chỉ để một khoảng lặng ở chỗ người khác thường vội. Người ấy ngồi trong thư phòng cũ, đèn dầu cháy thấp, sách xếp ngay ngắn như chưa từng được mở, không phải vì không đọc, mà vì đã biết lúc nào nên khép lại. Có lần người ta thấy ông lật một trang rất chậm, đọc một dòng, dừng, không ghi, không gật, chỉ ngồi yên đến khi chữ không còn là chữ. Người hỏi, ông học ở đâu? Ông không đáp, chỉ rót trà, đặt chén xuống khi nước vừa nguội. Có lúc người ta tranh luận rất lâu về nghĩa của một câu. Ông lắng nghe rồi đứng dậy, ra ngoài, nhìn mưa rơi. Khi trở lại, cuộc tranh luận đã tự tan. Ông không sửa ai, cũng không đồng tình, chỉ giữ một thói quen lạ, không mang chữ vào giấc ngủ. Người khác tích lũy những điều đã đọc. Ông để chúng tự rơi khỏi trí nhớ, rơi khỏi lời nói, rơi khỏi cả việc muốn trở thành ai đó. Có người hỏi, vậy ông còn gì? Ông nhìn ra cửa mở, không ai đứng. Người ta kể rằng, khi ông đi qua đời người khác, mọi thứ chậm lại. Không vì ông làm gì, chỉ vì ông không chen vào. Sau này, khi ông không còn nữa, thư phòng vẫn ở đó, đèn dầu tắt, sách phủ bụi. Nhưng có những người bước vào bỗng thấy mình không cần đọc thêm, không vì hiểu, chỉ vì đã biết lúc nào nên ngồi yên. Cổ nhân không dạy, chỉ đi trước một nhịp rất nhỏ, vừa đủ để người đến sau tự nhận ra có những điều chỉ hiểu được khi không còn ai đứng ra để hiểu. Có lẽ sau tất cả, câu hỏi vẫn ở đó, không lớn hơn, cũng không nhỏ đi. Chỉ đứng yên ở một chỗ mà trước đây ta thường bước vội qua. Có thể ngày mai ta vẫn đọc, vẫn mở sách, vẫn lật trang, vẫn để chữ đi vào đời sống. Không cần khác đi, không cần ít lại, không cần chọn lọc hơn. Chỉ là ở một khoảnh khắc rất nhỏ, giữa hai dòng, giữa hai ý, giữa hai nhịp thở, ta có thể không vội bước tiếp, không để hiểu thêm, không để nhớ lâu, chỉ để xem nếu không có chữ dẫn đường mình đang đứng ở đâu. Có thể sẽ không có câu trả lời, cũng không cần có. Chỉ là khi không vội lấp đầy, tâm tự biết mở ra theo cách không cần chỉ dẫn. Và nếu một lúc nào đó giữa rất nhiều điều đã đọc bỗng thấy mình không cần đọc thêm, điều ấy không có nghĩa là đã đủ. Chỉ là có thể trong khoảnh khắc ấy tâm đang tự nhớ lại cách ở yên mà không cần nắm giữ. Không ai bảo phải dừng, cũng không ai bảo phải đi. Chỉ là cánh cửa vẫn mở, không người đứng. Ai đi ngang tự biết có vào hay không. Và câu hỏi vì sao càng đọc nhiều tâm càng rối vẫn không cần được trả lời. Nó chỉ cần được mang theo, trở lại đời sống thường ngày như một khoảng trống nhỏ đủ rộng để một nhịp thở đi qua. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng Ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi, chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.